Bạn đã bao giờ tưởng tượng một con quái vật khổng lồ từ trên trời lao xuống, nuốt chửng mọi thứ trên đường đi? Đó không phải là phim viễn tưởng, mà là sức mạnh thật sự của vòi rồng. Một cái phêu đen, ngòm xoay tít, hút cả cây cối, đất đá, nhà cửa. Cảnh tượng vừa đáng sợ vừa kỳ vị. Vòi rồng không chỉ xuất hiện ở Mỹ xa xôi, mà ngay tại Việt Nam cũng từng có những con rồng nhỏ bất ngờ cuốn phăng mái nhà, đổ rạp cánh đồng. Sức mạnh này nhắc nhở chúng ta về sự nhỏ bé của con người trước thiên nhiên. Vòi rồng là minh chứng sống động cho quyền năng vô biên của tự nhiên, một vũ điệu hủy diệt mà ai chứng kiến cũng không thể quên. Dù nguy hiểm, nó vẫn cuốn hút ánh nhìn, vừa khiến ta run sợ, vừa mê hoặc. Đó là cảnh báo từ mẹ thiên nhiên, hãy tôn trọng và cảnh giác. Và nếu có cơ hội chứng kiến, tất nhiên là từ xa, bạn sẽ không bao giờ quên được. Vòi rồng là một cột không khí xoay tròn cực nhanh, nối từ mây rông lớn trên trời xuống mặt đất, như một cái máy hút bụi khổng lồ của trời đất. Sức gió bên trong có thể nhấc bổng cả xe hơi, cuốn phăng mọi thứ trên đường đi. Vòi rồng hình thành khi không khí nóng ấm gần mặt đất gặp không khí lạnh khô ở trên cao, tạo ra dòng khí xoay tròn. Khi luồng khí nóng bốc lên, nó đẩy dòng khí xoay từ nằm ngang thành thẳng đứng, và thế là vòi rồng ra đời. Cái tên vòi rồng xuất phát từ hình dáng uốn lượn như rồng và sức mạnh thần bí của nó. Màu sắc của vòi rồng thay đổi tùy theo những gì nó cuốn theo: đất đỏ, cát trắng, hay chỉ là hơi nước. Nếu hình thành trên mặt nước, nó trở thành lốc xoáy nước, thường có màu trắng xám. Vòi rồng là nghệ sĩ biến hóa của bầu trời, nhưng là nghệ sĩ không ai muốn gặp trực tiếp. Sự xuất hiện của nó luôn là dấu hiệu của thời tiết cực đoan, đó là quái vật thực sự của bầu trời. Hãy tưởng tượng phòng tắm đầy hơi nước nóng, đó là lớp không khí ấm gần mặt đất. Khi mở cửa sổ vào ngày lạnh, khí lạnh tràn vào, hơi nước ngưng từ thành mây rông, điều kiện đầu tiên cho vòi rồng. Gió thổi ở các tầng khác nhau tạo ra lực xoắn, như bạn xoay cây bút chì giữa hai bàn tay. Một ống khí vô hình bắt đầu xoay ngang, cho thời cơ trỗi dậy. Luồng khí nóng mạnh từ mặt đất bốc lên, đẩy một đầu ống khí xoay lên trời, chuyển từ ngang sang dốc. Khi cột khí xoay này đủ mạnh, nó vươn xuống mặt đất, khoảnh khắc vòi rồng chính thức ra đời. Vòi rồng bắt đầu càn quét, cuốn phăng mọi thứ trên đường đi. Ở Việt Nam, vòi rồng từng xuất hiện ở Thái Bình, Nam Định, Hà Tĩnh, gây thiệt hại không nhỏ. Dù không lớn như ở Mỹ, nhưng nó là lời nhắc nhở. Thiên tai này có thể xảy ra ngay tại quê hương chúng ta. Hiểu về quá trình này giúp chúng ta cảnh giác và chủ động hơn. Khi vòi rồng xuất hiện, cảm giác đầu tiên là choáng ngợp và sợ hãi, tiếng gió gầm rú, mặt đất rung chuyển, không khí nặng nề. Sức mạnh của nó đủ để nhổ bất cây cổ thụ, xé toạc nhà của biển mạnh gỗ nhỏ thành vũ khí chết người. Đó là sự hủy diệt nguyên sơ, nhắc nhở chúng ta về sự mong manh của con người trước tự nhiên. Nhưng giữa sự tàn phá, vòi rồng lại mang vẻ đẹp mê hoặc cột xoáy khổng lồ nổi đất và trời ánh sáng và bóng tối nhảy múa quanh nó. Những tia sét lóe lên chiếu sáng hình thù quái vật, một vũ điệu hỗn loạn vừa hùng vĩ vừa đáng sợ. Đó là lý do nhiều người trở thành thợ săn bão, ghi lại khoảnh khắc kỳ vị này. Cảm xúc khi chứng kiến vòi rồng là pha trộn giữa kinh hoàng, thán phục và tò mò. Nó buộc ta phải đối mặt với sự thật thiên nhiên không chỉ hiền hòa, mà còn có những cơn giận dữ khó lường. Vòi rồng là bài học về sự khiêm tốn và tôn trọng sức mạnh tự nhiên. Đó là cảnh báo, hãy luôn chuẩn bị và không bao giờ chủ quan. Thiên nhiên vừa là bạn, vừa là thầy nghiêm khắc ban tặng sự sống, nhưng cũng có thể nổi giận với bão, lụt, vòi rồng. Yêu thiên nhiên không chỉ là trồng cây, mà còn là hiếu và tôn trọng các quy luật của nó. Khi hiểu về vòi rồng, chúng ta không còn sợ hãi mù quáng, mà biết cách chuẩn bị, nhận diện dấu hiệu cảnh báo. Chủ động theo dõi dự báo thời tiết, xây dựng kế hoạch phòng chống thiên tai cùng gia đình là cách bảo vệ bản thân. Đừng bao giờ chủ quan, thiên nhiên luôn đầy bất ngờ. Dù vòi rồng đáng sợ, nó chỉ là một phần của bức tranh thiên nhiên rộng lớn. Sống hòa hợp, chủ động thích nghi là cách bảo vệ chính mình và giữ gìn cân bằng cho trái đất. Hãy yêu quý từng đám mây, từng ngọn cỏ và luôn sẵn sàng đối mặt với thử thách thiên nhiên mang lại.